Xin kính chào quý bà con và quý anh chị đang theo dõi kênh Miệt vườn Tây Nam. Sáng hôm nay, thứ ba ngày 7 tháng 4 năm 2026, chúng tôi tiếp tục cập nhật nhanh tình hình giá hồ tiêu trong nước và thị trường thế giới để bà con có thêm thông tin tham khảo trước khi quyết định bán ra. Những số liệu được tổng hợp từ thực tế thị trường sáng nay, phản ánh tương đối sát diễn biến cung cầu hiện tại. Theo ghi nhận mới nhất, thị trường hồ tiêu hôm nay nhìn chung không có nhiều biến động đáng kể so với những phiên gần đây. Giá tiêu trong nước vẫn đang duy trì ở mức tương đối thấp, thấp hơn so với kỳ vọng của nhiều nhà vườn trong bối cảnh sản lượng vụ năm nay không quá dồi dào. Điều đáng chú ý là mặt bằng giá tiêu trên thị trường thế giới vẫn giữ ở mức cao, đặc biệt tại các quốc gia sản xuất lớn như Malaysia và Indonesia. Đây là tín hiệu cho thấy nhu cầu tiêu thụ toàn cầu vẫn ổn định, chưa xuất hiện dấu hiệu suy giảm mạnh. Tuy nhiên, thị trường trong nước lại đang diễn biến chậm hơn so với thế giới. Giá thu mua chưa có sự bứt phá rõ ràng dù nguồn cung không tăng mạnh. Điều này phản ánh tâm lý thận trọng của doanh nghiệp xuất khẩu cũng như sự cân nhắc trong việc ký kết các đơn hàng mới. Dưới góc độ chuyên gia nông nghiệp, việc giá tiêu nội địa chưa tăng tương xứng với thị trường quốc tế có thể xuất phát từ nhiều yếu tố. Thứ nhất là hoạt động thu mua đầu vụ thường diễn ra chậm, các doanh nghiệp cần thời gian đánh giá chất lượng và sản lượng thực tế. Thứ hai là nhu cầu nhập khẩu của các thị trường lớn tuy ổn định nhưng chưa tăng đột biến, khiến giá chưa hình thành xu hướng tăng mạnh ngay lập tức. Ngoài ra, yếu tố tâm lý thị trường cũng ảnh hưởng đáng kể. Khi giá chưa có tín hiệu tăng rõ ràng, nhiều thương lái và doanh nghiệp có xu hướng mua cầm chừng để hạn chế rủi ro. Điều này khiến giá tiêu trong nước tạm thời đi ngang, dù nền tảng cung cầu vẫn khá tích cực. Về tổng thể, thị trường hồ tiêu hiện vẫn đang trong giai đoạn tích lũy. Nếu nhu cầu xuất khẩu cải thiện trong thời gian tới, đặc biệt từ các thị trường tiêu thụ lớn, giá tiêu hoàn toàn có thể được hỗ trợ tốt hơn. Trong ngắn hạn, nhiều khả năng giá sẽ tiếp tục dao động trong biên độ hẹp trước khi xuất hiện xu hướng rõ ràng hơn. Sau đây em xin cập nhật chi tiết giá thu mua hồ tiêu trên thị trường thế giới, thị trường xuất khẩu của Việt Nam và thị trường trong nước tại một số khu vực trọng điểm các địa phương, để bà con mình tham khảo, quyết định giá bán cho vườn hồ tiêu của nhà mình nhé. Giá hồ tiêu xuất khẩu của Việt Nam. Tiêu đen Việt Nam loại 500g trên lít, 6.000 đô la trên tấn. Tiêu đen Việt Nam loại 550g trên lít, 6.100 đô la trên tấn. Tiêu trắng Việt Nam, 8.900 đô la trên tấn. Giá tiêu xuất khẩu Việt Nam tiếp tục ổn định, xu hướng đi ngang. Giá hồ tiêu thế giới. Tiêu đen Indonesia, 7.106 đô la trên tấn. Tiêu trắng Indonesia, 9.362 đô la trên tấn. Tiêu đen Brazil, 6.150 đô la trên tấn. Tiêu đen Malaysia, 9.300 đô la trên tấn. Tiêu trắng Malaysia thời điểm này là 12.200 đô la trên tấn. Thị trường thế giới duy trì mức giá cao và ổn định, chỉ biến động nhẹ tại Indonesia. Giá hồ tiêu trong nước theo khu vực. Lưu ý, giá thực tế có thể thấp hơn 1.000 đến 2.000 đồng trên kg tùy kho thu mua. Đắk Lắk, 139.000 đến 140.000 đồng trên kg. Đắk Nông, 137.000 đến 139.500 đồng trên kg. Gia Lai, 138.000 đến 139.000 đồng trên kg. Phú Yên, 138.000 đến 139.000 đồng trên kg. Kon Tum, 138.000 đến 139.000 đồng trên kg. Đồng Nai, 140.000 đến 140.500 đồng trên kg. Lâm Đồng, 140.000 đến 140.500 đồng trên kg. Bình Phước, 140.000 đến 140.500 đồng trên kg. Bà Rịa Vũng Tàu, 140.500 đồng trên kg. Phú Quốc, 137.000 đồng trên kg. Bình Dương, 140.500 đồng trên kg. Mặt bằng giá hồ tiêu nội địa hiện vẫn đang vận động dưới ngưỡng kỳ vọng của người sản xuất, dù thực tế sản lượng niên vụ năm nay không tăng đáng kể. Điều này cho thấy thị trường đang chịu tác động nhiều hơn từ yếu tố tâm lý và nhịp mua của doanh nghiệp, thay vì chỉ phụ thuộc vào yếu tố cung thuần túy. Trong khi đó, giá hồ tiêu trên thị trường quốc tế vẫn duy trì ở vùng cao, phản ánh nhu cầu tiêu thụ toàn cầu chưa suy giảm. Tuy nhiên, độ trễ trong hoạt động ký kết hợp đồng xuất khẩu và chiến lược mua hàng thận trọng của các nhà nhập khẩu đang khiến tác động tích cực từ thị trường thế giới chưa truyền dẫn mạnh vào giá nội địa. Ở góc nhìn ngắn hạn, nhiều khả năng thị trường sẽ tiếp tục tích lũy trong biên độ hẹp để tạo nền giá ổn định trước khi xuất hiện xu hướng rõ ràng hơn. Do đó, bà con nên tiếp tục theo dõi sát diễn biến xuất khẩu,
đặc biệt là tốc độ giao dịch của doanh nghiệp và tín hiệu tăng mua từ các thị trường tiêu thụ chủ lực, nhằm lựa chọn thời điểm bán phù hợp, tối ưu hiệu quả kinh tế. Trên đây là phần phân tích và nhận định nhanh về tình hình giá hồ tiêu sáng ngày 7 tháng 4 năm 2026. Hy vọng những thông tin này sẽ giúp bà con có thêm góc nhìn để chủ động trong kế hoạch sản xuất và kinh doanh. Kênh Miệt vườn Tây Nam sẽ tiếp tục cập nhật giá nông sản mỗi ngày để bà con tiện theo dõi. Đừng quên đăng ký kênh và bật thông báo để luôn nhận được thông tin mới nhất. Xin chúc bà con nhiều sức khỏe, mùa vụ thuận lợi và giá nông sản ngày càng khởi sắc. Xin kính chào và hẹn gặp lại trong bản tin tiếp theo.